toàn bộ cặn bẩn khi đi đến đây nó sẽ bị lọc bởi cái lưới lọc này. Khi mà chúng ta sử dụng lâu thì đáy này sẽ nhiều cặn, chúng ta sẽ xả bỏ thông qua cái khóa này. Đây. Đấy, các bạn thấy rõ ràng là nó khá là bẩn. Hello, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn chế một cái bình lọc nước. Ở đây là mình sẽ chế một cái bình để lọc cặn bẩn ở trong nước nhé. Đây các bạn quan sát này. Đầu tiên thì mình sẽ cần một cái thu. Ở đây là mình dùng ống 60. Các bạn sẽ thu từ ống 60 xuống đường ống nước của chúng ta nhé. Đây là đầu ống nước cấp vào bình. Đây, đầu nguồn, mình sẽ lọc đầu nguồn nhé. Tức là cái đường nước của các bạn đi vào, bắt đầu đi vào bình thì các bạn sẽ cho nó đi qua cái bình này để lọc tất cả những cái cặn bẩn đi, xong mới cho lên bình của chúng ta nhé, lên tét nhé. Và bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn cách làm cái bình lọc này nhé. Đấy, để nó ép vào đây, để cái miếng mút này không bị rơi ra. Đây, chúng ta sẽ ép vào đây, vặn vào, ấn vào một chút. Đây. Đấy, các bạn quan sát này. Đấy, nó sẽ giữ miếng mút nhá. Bởi vì khi chúng ta lắp vào thì chúng ta sẽ dốc ngược như này. Đấy, dốc ngược như này để nước từ dưới này đi lên. Tiếp theo là mình sẽ nối một cái T60 để cấp nước vào. Đây mình gắn trước nhé, tí nữa mình sẽ gắn keo sâu. Bây giờ mình gắn trước để hướng dẫn các bạn. Đây, chúng ta sẽ nối một cái T. Nước sẽ đi vào đây và đi lên đây. Lúc mình lắp thì mình sẽ dốc thẳng đứng như này. Nước sẽ đi vào và đi lên. Đến bộ phận này sẽ được lọc nhá. Chỉ nước sạch đi qua đây nhá. Còn những cái cặn bẩn nó sẽ bị lọc lại tại cái lưới này. Và nó sẽ có xu hướng nặng thì nó sẽ rơi và chìm xuống dưới này. Đấy, và ở dưới này chúng ta sẽ lắp thêm một cái thu. Đây, chúng ta sẽ lắp thêm một cái thu và gắn một cái khóa nước ở đây. Đấy, khi những cái cặn bẩn nó đọng ở dưới này nhiều thì chúng ta sẽ tiến hành xả cái khóa này. Và tất cả những cái cặn bẩn sẽ đi theo cái khóa này và đi ra ngoài. Đây các bạn nhớ, mình đã lắp vào đường nước rồi. Như các bạn quan sát thì đây sẽ là đường nước cấp, đường nước đi vào. Đây, đường nước mình để một cái khóa ở đây. Và ở trên cái khóa này mình sẽ lắp một cái nối nhá. Cái nối này mình có thể tháo ra dễ dàng để lúc nào mà mình cần vệ sinh cái lưới lọc này, mình sẽ tháo cái nối này ra và vặn cả cái cụm bên dưới này. Mình sẽ xoay cả cái cụm này ra thông qua cái gen nối này để lấy lưới lọc ở trên này ra để vệ sinh nhá. Nguyên lý hoạt động của cái bình này sẽ như sau. Nước cấp đi vào. Đây, đi vào đến đây. Và nó sẽ đầy cái này. Khi nó đầy cái bình này thì nước sẽ được đẩy lên trên. Đấy, nước đẩy lên trên.
đi qua cái lưới lọc ở đây. Đấy nhá, lưới lọc của mình khá là dày nhá, nó ở cái bộ phận này. Toàn bộ nước sạch sẽ đi qua cái lưới lọc này và đi vào cái đường ống này và đi vào đường sử dụng nước. Toàn bộ cặn bẩn khi đi đến đây nó sẽ bị lọc bởi cái lưới lọc này và sẽ không đi lên trên được. Nó sẽ có xu hướng là bị rơi xuống và chìm xuống cái đáy này. Bởi vì cặn bẩn nó nặng mà. Khi nó đến đây nó bị lọc lại thì nó sẽ chìm xuống cái đáy này. Đấy. Khi mà chúng ta sử dụng lâu thì đáy này sẽ nhiều cạn. Chúng ta sẽ xả bỏ thông qua cái khóa này. Đây, chúng ta sẽ xả bỏ qua cái khóa này nhá. Đây. Đấy, các bạn thấy rõ ràng là nó khá là bẩn. Mình để qua một đêm rồi. Nó vừa xả ra một tí là cặn bẩn nó ra rồi. Đấy. Cách làm này rất là đơn giản nhưng mà cái độ hiệu quả của nó thì rất là cao. Những cái nguồn nước mà có nhiều cặn bẩn thì chúng ta sử dụng cái bình lọc này thì lọc rất là sạch nhá. Và để cái bình này được giữ chắc chắn, không bị lung lay và bị gãy thì mình cố định nó bằng một thanh sắt đây nhá. Đấy, mình đã hàn một thanh sắt và bó chặt nó ở đây rồi. Ok, cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu các bạn thấy video có ích thì đừng quên bấm like, bấm chia sẻ giúp mình nhé. Và video mình xin kết thúc ở đây.